Chúa ngày cho chúng con tập trung để lắng nghe lời của Chúa. Lord, help us to be focused so that we can understand your word. Chúng con hiểu được tình yêu của Chúa dành cho chúng con là thế nào. To understand your love for us. Để chúng con sống đẹp lòng Ngài. So that we can live a life pleasing to you. Chúng con cảm ơn Chúa. We thank you. Chúng con cầu nguyện. We pray. Trong danh Chúa Jesus Christ. In Jesus' name. Amen. Amen. Dạ, anh sẽ nói nhanh nha. Dạ, Trang nói tốc độ nhanh hơn. Từ đề của bài chia sẻ là bởi quá yêu con người. The title of today's sermon is Because of His Great Love for Mankind. Một bài thơ của người Do Thái nói về tình yêu của Đức Chúa Trời như sau. A Jewish poem about God's love is as follows. Ví như lấy nước biển làm mực, lấy trời xanh kia làm giấy, lấy cây trên rừng làm bút. If the water of the sea is used as ink and the vast blue sky as paper, and all the trees in the forest as pencils. Và thuê hết thảy mọi người trên đất để viết về tình yêu Đức Chúa Trời trên cao. Hẳn nước biển sẽ cạn, trời xanh cũng không đủ chỗ để viết hết tình yêu của Ngài. And all the people on earth are hired to write about God's love. Surely the sea will dry up. Even the vast blue sky does not have enough space to depict His love. Thật vậy, để viết về tình yêu của Chúa thì cây trên rừng cũng sẽ không đủ, nước biển sẽ cạn và bầu trời bao la rộng lớn cũng không đủ chỗ. Indeed, to write about God's love, there's not enough trees in the forest, not enough water in the ocean. Even the big blue sky and its vastness are not enough to write about His immense love. Và Thi Thiên đoạn 36 câu 5, David cũng đã thốt lên. And in Psalms 36:5, David also exclaimed, Lại Đức Giê-hô-va, sự nhân từ Ngài vượt trên các tầng trời. Your love, Lord, reaches to the heaven. Sự nhân từ đó là tình yêu của Chúa vượt trên các tầng trời. And that His love is beyond the heavens. Các tầng trời bao la, vô tận, không thể đo lường được. The heaven is vast, is endless, is immeasurable. Nhưng tình yêu của Chúa dành cho con người còn cao hơn, vượt trội hơn các tầng trời bao la vô tận đó. But God's love for mankind is bigger and higher than the endless heavens. Vì quá yêu con người, Chúa đã từ ngôi thiên đàng vinh hiển tột cùng. Because of His great love for people, Jesus Christ left the glorious heaven. Đến tận trần gian thấp hèn tột cùng này. He came down to this lowly earth. Mang lấy thân xác con người và cuối cùng bị đóng đinh trên cây thập tự. He took on human body and was crucified on the cross. Chúa chịu đau đớn như vậy là vì cớ tội lỗi của tôi và huynh bạn chị em. He took on all the sufferings because of our sins. Nhưng còn điều gì nữa chứng tỏ Chúa quá yêu con người? But what else proves that the Lord's love? Và đó là điều mà chúng ta sẽ học trong buổi tối hôm nay để chúng ta thêm lòng yêu mến Chúa và sống thế nào để có thể đền đáp phần nào tình yêu mà Chúa dành cho mỗi chúng ta. And that's what we will learn about tonight, so that each of us will love the Lord more and to know how to live to repay a portion of His love for us. Và điểm đầu tiên đó là bởi quá yêu con người, Chúa chịu tất cả sự đau đớn vì chúng ta. And the first point, because of His great love, Jesus bears all the pain and suffering for us. Tại vườn Gethsemane thì máu của Chúa đã đổ ra. In the garden of Gethsemane, the blood was shed. Tại vườn Gethsemane thì Kinh Thánh ghi lại như thế này, Ngài bắt đầu đau buồn và bối rối. In the garden of Gethsemane, the Bible records he began to be sorrowful and troubled. Và câu 38, Chúa Giêsu nói, linh hồn ta đau buồn cho đến chết. Các con hãy ở đây và tỉnh thức với ta. And in verse 38, he said, My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me. Tại sao Chúa lại nói rằng linh hồn ta đau buồn cho đến chết? Why did Jesus say, My soul is crushed with grief to the point of death? Linh hồn ta tràn ngập sự đau buồn. My soul is full of sorrow. Và sự đau buồn đã làm tan nát, đã làm nghiền nát linh hồn ta đến nỗi mà ta có thể chết mất trong giờ phút này. And my soul is
crushed, grieved to the point of death. Và trong Luca đoạn 22 câu 14, And in Luke 22, verse 44, trong cơn rất đau thương, Ngài cầu nguyện càng khẩn thiết hơn, và mồ hôi trở nên như những giọt máu lớn rơi xuống đất. in his agony, he prayed more earnestly, and his sweat was like drops of blood falling to the ground. Khi một người đau đớn về tinh thần đến cực điểm, đến điểm tột cùng, When a person is in extreme emotional pain, thì các mạch máu nhỏ dưới da của người ấy sẽ bị vỡ ra the small blood vessels under their skin burst, và khiến cho máu rỉ ra từ những lỗ trong lòng. causing blood to leak from the pores. Và y học đã xác nhận hiện tượng này. And science confirms this rare condition. Và mồ hôi của Chúa như những giọt máu rơi xuống đất. And the Lord's sweat became like blood. Nhưng điều gì đã làm cho tinh thần của Chúa khủng hoảng đến như vậy? But what caused his spirit to be so crushed, so agonized? Chúng ta là những con người tội lỗi xấu xa. Nhưng nếu chúng ta phải gánh thay tội lỗi của một con người gian ác, We are sinful, evil people. But suppose we have to bear or take on the crime of a robber, nếu chúng ta gánh thay tội lỗi của một tên cướp của giết người không góp tay, or a cold-blooded murderer. thì thật khủng khiếp thay. That would be terrifying. Và hình dung cảnh quan tòa tuyên án như thế này. And it's hard to just imagine the scene where the court sentence. Anh Tuấn, Tuấn, anh đã cướp của, đã giết người, you are a murderer and a robber, và anh phải chịu án tử hình. and you will be sentenced to Và death. sau đó thì họ dẫn tôi đến nơi hành hình. And then they led me to the place of execution. Và những tội lỗi đó là những tội lỗi mà tôi không hề làm, nhưng mà tôi phải gánh thay cho cái người cướp của giết người này. Those were the crimes I did not commit, but I have to take it for someone else. Và dầu là tội của một người này thôi thì tôi vẫn thấy kinh khủng trong người lắm. And even though it's only one person's crime, I feel terrible Vì đó là những tội mà tôi không hề làm. because I did not commit those crimes. Huống chi Chúa Giêsu là đấng vô tội. How much more so Jesus Christ, who's innocent? Chúa không hề biết đến tội lỗi. He does not know of sin, Và Chúa phải gánh thay tội lỗi của tất cả. but he has to bear the sins of all, Tội lỗi của tất cả con người. of every single person. Không phải một người mà hàng tỷ người trên thế giới này. Not just one person, billions of people on earth. Và tất cả những tội lỗi đó chất trên thân thể của Ngài. And all of those sins are on his body, piled Thì on his chúng ta thử physical body. tưởng tượng là Chúa cảm thấy nó đau đớn đến mức độ nào. Just imagine how much agony he feels. Và giờ này chúng ta nghĩ đến những tội mà mình đã phạm. At this time, think about the sins that you Và have tội committed của những người khác đã phạm. and the sins of others. Và chúng ta biết rằng hàng tỷ tội lỗi đó, vô số tội lỗi đó đã chất trên thân thể vô tội của Chúa Jesus Christ. And those countless sins were piled on Jesus' innocent body. Và chính điều này đã nghiền nát, đã làm tan nát linh hồn của Chúa. And it was this that crushed his soul with grief. Làm cho Chúa đau đớn, khủng hoảng, tột cùng đến nỗi các mạch máu ở dưới da vỡ ra. He was filled with sorrow to the point that the blood vessels burst. Và mồ hôi trở nên như những giọt máu rơi xuống đất. And his sweat became large drops of blood that fell to the ground. Tôi đọc phần Kinh Thánh này nhiều lần nhưng không hề chú ý đến cho đến khi tôi soạn bài giảng này. I read this section of the Bible many times, but I did not pay attention until I prepared this sermon. Có lẽ chúng ta nghĩ rằng khi Chúa đội mão gai thì máu của Ngài tuôn ra. Maybe we thought that only when Jesus wore the crown of thorns, Hàng trăm cây gai nhọn đâm vào trong đầu Chúa làm cho máu tuôn ra ở đầu, tuôn xuống mặt. with hundreds of thorns piercing his head, his forehead. Và chúng ta nghĩ rằng đó là giây phút mà máu Chúa đổ ra. That's when blood ran down his face. Hay là khi Chúa bị lính La Mã đánh đập. Or when Jesus was brutally tortured and beaten. Và chúng ta biết là họ dùng những cái dây da với những cái xương nhọn và những cái viên chì nhọn. Và khi quất vào trong người
và giật ra thì da thịt bay ra. And they used those whip with little sharp needles and lead. And when they whip him and pull it out, the skin comes out. Và chúng ta nghĩ rằng khi Chúa bị tra tấn như vậy thì máu của Chúa đã tuôn đổ trên thân thể của Ngài. And that's when his blood poured out. Rồi khi chúng ta nghĩ Chúa bị đóng đinh trên cây thập tự, Or when he was crucified on the cross, thì máu đã đổ ra. that's when his blood was poured out. Nhưng mà không, thưa quý bạn chị, But no. ngay tại trong vườn Gethsemane thì máu của Chúa đã đổ xuống rồi. Right in the Garden of Gethsemane, his blood poured out. Ngay cái giây phút mà Chúa nghĩ rằng Chúa sẽ mang lấy tội lỗi của tất cả nhân loại trên thân thể của Ngài, thì giây phút đó máu đổ xuống. His blood poured out when he thought of the moment he has to take on the sins of mankind. Và điều đó đã làm cho Chúa đau đớn đến tột cùng, khủng hoảng đến tột cùng. And because of it, he was overwhelmed with sorrow to the point of Và death. qua hình ảnh đó đã cho thấy Chúa yêu tôi và quý bạn chị em là dường nào. And through that image, it showed how much he loves you and I. Và một điều nữa làm cho Chúa đau đớn tột cùng. Another reason that caused Jesus to be overwhelmed with pain Đó là Chúa biết trước rằng giây phút mà Ngài phải mang lấy tội lỗi của tôi và quý bạn chị em, của cả nhân loại này, is when he knows in advance that the moment he takes on our sins, thì Đức Chúa Cha cũng không nhìn được, Đức Chúa Cha cũng không thể chứng kiến được, mà phải tạm lìa xa Ngài. that the Father cannot bear to see and must temporarily leave him. Và cả trời đất cũng phải che mặt lại, không dám nhìn thấy điều đó. And even the heaven and the earth had to cover his faces. Và Kinh Thánh ghi lại từ 12 giờ trưa đến 3 giờ chiều, The Bible wrote that from 12 noon to 3 p.m., mặt trời tối tăm và khắp đất đều tối tăm. the sun was dark and the whole land was dark. Từ 12 giờ đến 3 giờ chiều là lúc mà mặt trời sáng rực rỡ nhất. Nhưng mà giây phút đó thì mặt trời tối tăm. From noon to 3, that's when the sun is the brightest, but during this time it was completely dark. Vì vũ trụ này không thể nhìn thấy đấng tạo hóa, một đấng vô tội mà lại phải mang lấy tội lỗi của tất cả mọi người trên thân thể của Ngài như vậy. Và trời đất này cũng phải che mặt lại. Because the heavens and the earth, they cannot take to see an innocent person. Và giây phút mà Đức Chúa Cha tạm lìa xa Ngài, And the moment the Father leaves, Chúa Giêsu đã kêu lên một cách thảm thiết rằng: he cried out in a loud voice, Đức Chúa Trời tôi, Đức Chúa Trời tôi, sao Ngài lìa bỏ tôi? my God, why have you forsaken me? Và qua đó cho chúng ta thấy rằng Ngài yêu chúng ta là dường nào. And through that, we see how much he loves us. Và điểm thứ hai là Chúa uống trọn vẹn cái chén đau khổ. And the second point, he drank the cup of suffering. Trước khi Chúa bị đóng đinh trên cây thập tự thì lính La Mã đã cho Chúa uống rượu hòa với mật đắng. Before Jesus was crucified on the cross, the Roman soldiers offered Jesus wine to drink mixed with bitter gall. Nhưng khi Chúa nếm thì Ngài từ chối không. But after tasting it, Jesus refused to drink it. Mật đắng là loại nhựa cây để làm cho buồn ngủ. Bitter gall is a substance from a plant that makes you drowsy or sleepy. Rượu pha với mật đắng là loại thuốc làm giảm đau, nhằm làm giảm cơn đau đớn của Chúa Giêsu. Wine mixed with bitter gall is a sort of pain reliever intended to relieve the pain that Jesus was about to endure. Nhưng Ngài nhất quyết từ chối, không, ta không uống. But he firmly refused. Và vì sao vậy thưa quý bạn chị em? And why? Why did he refuse? Vì Chúa sẵn sàng làm trọn ý muốn của Đức Chúa Trời. Because Jesus was ready to fulfill God's will. Và Chúa muốn hoàn toàn tỉnh táo khi Ngài chịu đau đớn khốn khổ. And wanted to be completely alert when he has to endure all the pain and sufferings. Chúng ta đã biết đến câu chuyện của Daniel. We know the story of Daniel. Nếu trước khi Daniel bị quăng vào trong hang sư tử, If before Daniel was thrown into the lion's den,
Và ông uống thuốc ngủ. And he took the sedating or the sleeping pills Rồi làm cho ông mê man không biết gì nữa. to make him unconscious. Rồi quăng ông vào trong hang sư tử. And then he's thrown into the den. Thì sự tuẫn đạo và hy sinh của ông có ý nghĩa gì không? Would his death and sacrifice have any value? Chúng ta nhớ đến 21 cơ đốc nhân Ai Cập bị ISIS chặt đầu. Remember the 21 Egyptian Christians that was beheaded by ISIS? Và nếu trước đó họ được cho uống thuốc ngủ hay thuốc giảm đau, And if they were given the sleeping or the sedating drugs or the pain relievers ahead of time, để rồi họ không còn biết gì nữa hết, so that they are no longer aware of the situation, thì sự tuẫn đạo của họ có còn ý nghĩa không? would their death have any value? Chúa Giêsu không chịu uống thuốc ngủ. Jesus refused to take the sedative drugs. Chúa không uống thuốc giảm đau. He did not take the pain Nhưng relievers, chịu tất cả sự đau đớn khốn khổ đó. but he endured all the pain and sufferings. Khi mà cây búa và cái đinh để trên tay của Ngài và đóng vào, tôi tin chắc rằng lúc đó Chúa thét lên tiếng kinh là và Chúa chịu tất cả cái sự đau đớn khốn khổ. When the nails and the hammer went through his hands and feet, he must have yelled out with pain when he was hung on that cross. Và Chúa muốn uống trọn vẹn cái chén đau khổ đó. And Jesus wanted to drink the full cup of suffering. Và cái chén đó là sự khóc lóc, là sự cô đơn, buồn chán. The cup of crying, of loneliness, of depression. Cái chén của bệnh tật, của tàn chế, của sự chết. The cup of sickness, of mourning, of death. Chúa uống tất cả cái chén đó. He wanted the full cup of suffering. Để làm gì vậy? Why? Để rồi tôi và quý ông bà anh chị em sẽ không có nếm dẫu chỉ một giọt của cái chén đó. So that you and I would not have to drink not even one drop of that cup. Và Khải Huyền 21 câu 4 ghi lại thế này. In Revelation 21:4, Ngài sẽ lau ráo nước mắt trên mắt họ. writes, He will wipe every tear from their eyes. Trên mắt họ là trên mắt của tôi và quý bà chị em. And their eyes are like our eyes. Sẽ không có sự chết, cũng không có tàn chế. There will be no more death, no more mourning, Sẽ không có than khóc hay là đau đớn nữa. no more crying or pain. Vì sao vậy? Why? Vì cái chén đau khổ đó Chúa uống hết rồi. Because Jesus drank the full cup of Không còn một suffering. giọt nào cho tôi và quý bà There chị is em not cả. even one drop left for you and I. Cho nên khi chúng ta về thiên đàng tới Ngài, không còn bất cứ sự đau đớn, khốn khổ, bệnh tật, chết chóc nào cả. So when we return to heaven with Him, there will be no more sufferings. There will be no more pain. Và đó là lý do Chúa từ chối uống thuốc giảm đau. And that is the reason why He refused to take the pain relievers. Và Ngài muốn chịu tất cả sự đau đớn khốn khổ đó vì yêu tôi và quý bạn chị He em. wanted to take all of it because He loves you and He loves me so much. Điểm thứ hai, đó là bởi quá yêu con người, Chúa chịu tất cả sự nhiếc móc, sỉ nhục vì chúng ta. The second point, because of His great love, Jesus bears all the insults and humiliations for us. Matthew đoạn 27 ghi lại thế này, chúng ta cùng lắng nghe. Matthew 27 wrote, Những kẻ đi qua đều chế giễu, lắc đầu và nói rằng: Ngươi là người có thể phá đền thờ và xây lại trong 3 ngày, hãy tự cứu mình đi. Those who passed by hurl insults at Him, shaking their heads and saying, You are going to destroy the temple and rebuild it in 3 days. Save yourself. Người khác thì nói nữa: Nếu ngươi là con Đức Chúa Trời, hãy xuống khỏi cái thập tự đi. Others say, If you're the Son of God, come down from the cross. Các thầy tế lễ cả, các thầy thông giáo và các trưởng lão cũng chế nhạo Ngài rằng: The chief priests, the teachers of the law, and the elders also mocked Him. Nó đã cứu kẻ khác mà lại không cứu được chính mình. They said, He saved others, but He can't save Himself. Nó đã kêu kẻ chết sống lại mà bây giờ nó không cứu được chính mình. He raised the dead to life, but He cannot even save Himself. Nó là vua của dân Israel mà. He's the king of Israel. Bây giờ hãy để nó xuống khỏi cây thập tự đi thì chúng ta sẽ tin ngay. Let Him come down from the cross now, and we will believe in Him. Nó tin cậy Đức Chúa Trời. He trusts in God. Và nếu Đức Chúa Trời yêu thương nó thì bây giờ hãy để Ngài giải cứu nó đi.
If God loves him, let God rescue him now. Vì nó tự xưng rằng nó là con của Đức Chúa Trời. Because he said, I am the Son of God. Và đang khi Chúa chịu đau đớn tột cùng như vậy, And while Jesus was in extreme pain, và máu tuôn ra khắp người từ đỉnh đầu cho đến gót chân, and blood spilled out all over his body from his head to his toes, thì vô số những lời nhiếc móc, sỉ nhục, thách thức, nhạo báng tuôn xối xả vào Ngài. yet countless of words of insults and mockery and humiliation was poured out at him. Và nếu tôi bị đóng đinh trên cây thập tự, And if I were crucified on the cross, và nếu những người đến xem nhạo cười chế giễu tôi, and if the onlookers laughed and mocked and challenged me, thằng Tuấn, Tuấn, mày hãy xuống khỏi cây thập tự đi. get off the cross. Rõ ràng những lời đó không ảnh hưởng nhiều đến tôi. Clearly, those words won't affect me much. Vì sao vậy? Why? Vì tôi không có khả năng xuống khỏi cây thập tự. Because I have absolutely no ability to get down Những from cây the đinh cross. đang giữ chặt hai tay, hai chân của tôi. The nails held me tight on the cross. Tôi đang kiệt sức I'm exhausted. và sắp chết. I'm dying. Nhưng nếu tôi và quý ông bà anh chị em có khả năng xuống khỏi cây thập tự, chúng ta sẽ làm gì? But if you and I have the power to come down from the cross, what would we do? Tôi tin rằng chúng ta sẽ xuống khỏi cây thập tự và dằn hết cả cái đám đó. I believe we will come down from the cross and destroy those who crucified us Và rồi còn giết sạch luôn. and kill them all. Vì những người đó đã hằng hạ mình, And make them pay because of the sufferings that we have to deal with. mắng chửi mình một cách xối xả như vậy. They insulted us. Nhưng Chúa Giêsu hoàn toàn khác. But Jesus is completely different. Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời trong thân xác của con He người. is God in human body. Và Ngài có quyền năng và Ngài có dư khả năng để xuống khỏi cây thập tự. And he has the power. He's more than capable of getting down from that cross. Nhưng Ngài đã không làm như vậy. But Jesus did not do it. Trước những lời mắng nhiếc, chửi bới, thách thức, xối xả vào Ngài, Faced with mockery and insults against him, Chúa vẫn không rời khỏi cây thập tự. he did not leave the cross. Và rõ ràng đó là sự cám dỗ hết sức mãnh liệt, hết sức lớn lao. And obviously that was a great, strong temptation. Vì sao vậy? Why? Vì Chúa có thể xuống khỏi cây thập tự. Because he could come down from the cross. Rất là dễ dàng đối với Chúa. He could easily come down. Và tôi muốn hỏi quý bạn chị em trong giờ này, And I want to ask you this question. là điều gì đã giữ Chúa Giêsu trên cây thập tự? What kept Jesus on that cross? Điều gì đã giữ Chúa Giêsu trên cây thập tự cho đến giây phút cuối cùng, đến giây phút mà Chúa thốt lên rằng mọi sự đã được trọn? What kept him there until the very end, until the moment when he exclaimed, "It is finished." Khi Chúa nói rằng công cuộc cứu chuộc nhân loại đã hoàn tất. When he said the redemption of mankind. Điều gì đã giữ Chúa trên cây thập tự? What held him to the cross? Khi mọi người mắng nhiếc sỉ nhục Chúa như vậy, và Chúa có thể xuống khỏi cây thập tự, nhưng mà Chúa vẫn ở trên cây thập tự cho giây phút cuối cùng. Đó là vì sao? When people insulted him, he could have came down, but he didn't. Why did he remain on that cross? Và thưa quý bạn chị em, đó chính là tình yêu. And the answer is love. Bởi Chúa quá yêu tôi và quý ông bà anh chị em, và bởi tình yêu đó đã giữ chặt Chúa trên cây thập tự. Jesus' love is so great that it holds him firmly on that cross. Và Chúa đã chiến thắng sự cám dỗ để rời khỏi cây thập tự. And he overcame the temptation of leaving the cross. Vì Chúa biết rằng nếu Chúa xuống khỏi cây thập tự, Because he knew that if he had come down from that cross, thì tôi và quý ông bà anh chị em sẽ bị đóng đinh trên cây thập tự. you and I would be crucified on that cross. Và chúng ta sẽ bị hư mất đời đời. And we will die and will be perished Và forever. chúng ta sẽ ở trong hồ lửa địa ngục đời đời. And we'll be in hell forever. Và bởi tình yêu đó And because of that love, đã giữ Chúa trên cây thập tự. it held him firmly on the cross. Tiếng kêu cuối cùng, mọi sự đã được trọn. His last cry, "It is finished," Đó là tiếng kêu của sự đắc thắng khải hoàn. is the cry of triumph, of victory.
Đó là tiếng kêu của tình yêu. It's a cry of love. Và bởi tình yêu đã giữ chặt Chúa Giêsu trên cây thập tự cho đến khi công tác cứu chuộc hoàn tất. For love held him tight on that cross until the work of redemption was completed. Và ngay lập tức, bức màn trong đền thờ để ngăn nơi thánh và nơi chí thánh đã bị xé ra làm đôi từ trên xuống dưới. Immediately, the curtain in the temple separating the holy place and the holy of holies was torn from top to bottom. Và bởi sự chết của Chúa, And because of Jesus' death, kể từ giây phút đó, from that moment on, có người được đến trực tiếp với Đức Chúa Trời. people can come directly to God. Không cần phải thông qua thầy tế lễ, No need to go through the high priest. không cần phải thông qua hệ thống tế lễ, No need to offer sacrifices. nhưng mà con người có thể đến trực tiếp với Chúa, But people can come directly to God. được bước vào nơi chí thánh, To enter the Holy of Holies. được bước vào trong sự hiện diện của To Chúa, enter into His presence. được nói chuyện trực tiếp với Đức Chúa Trời, We can talk directly with God được tha thứ tội lỗi and have our sins và được forgiven hưởng sự sống đời đời. and enjoy eternal life. Và ngày nay And today, chúng ta được tất cả những điều này we have all of this là do sự hy sinh, because of Jesus' là do tình sacrifice, yêu của Chúa dành cho mỗi chúng ta. because of His great love for us. Những tín hữu trong thời Cựu Ước The believers in the Old Testaments, không bao giờ dám mơ đến điều này cả. they dare not wish for this. Bởi vì thầy tế lễ thượng phẩm mỗi năm chỉ được bước vào nơi chí thánh được mấy lần? Một lần. Because the high priest could only enter in the most holiest place once a year. Và nếu không cẩn thận thì sẽ bị gì? And if they're not careful, they will die. Nhưng ngày hôm nay chúng ta có thể bước vào nơi chí thánh mỗi ngày, mỗi giờ, mỗi phút, mỗi giây. But now we can enter the Holy of Holies at every second of our life. Và có bao giờ chúng ta nói rằng Chúa ơi, con cảm ơn. Have we ever said, thank you, Jesus? Có bao giờ chúng ta làm điều đó chưa? Have we done that before? Chúng ta cùng ôn lại để chúng ta kết thúc. Let's review to end the sermon. Bởi quá yêu con người, Because of His great love, Chúa chịu tất cả sự đau đớn vì chúng ta. Jesus bears all the pain and sufferings for us. Và tại vườn Gethsemane thì máu của Chúa đã đổ ra. And in the Garden of Gethsemane, His blood was shed. Lúc chúng ta nghĩ rằng khi Chúa bị đánh đập hay khi Chúa bị treo trên cây thập tự thì máu của Chúa mới đổ ra. And sometimes we think that only on the cross or when He was tortured was when His blood was spilled. Nhưng ngay tại vườn Gethsemane But right at the Garden of Gethsemane, thì máu của Chúa đã đổ ra từ đầu cho đến khắp thân thể của Ngài. His blood poured out from His head throughout His body. Vì sao vậy? Why? Khi Chúa nghĩ đến giây phút mà Chúa phải gánh thay tội lỗi của tôi và quý bạn, When He thought of the moment that He had to take on our sins, tội lỗi của cả nhân loại này, the sins of the entire world, cái điều đó nó quá kinh khủng that's so much, so đối với một agonizing đấng vô tội, to a sinless, innocent person, và đã làm cho những mạch máu ở dưới da của Chúa vỡ ra. that the pores under His skin bled. Và mồ hôi đã trở nên như những giọt máu lớn rơi xuống đất. And His sweat became like large drops of blood falling to the ground. Và Chúa đã uống trọn vẹn cái chén đau khổ. And Jesus drank the full cup of suffering Để rồi tôi và quý bạn chị em sẽ không uống cái chén đau khổ đó. so that we don't have to drink from that cup. Chúa hết rồi, He drank it all. không còn một giọt nào There's not a để drop chúng ta left uống nữa cả. for us to drink. Vì vậy khi lên thiên đàng, So when we go Kinh to Thánh nói heaven, rằng tất cả sự đau đớn khốn khổ của chúng ta không còn the nữa. Bible says that there will Nơi be đó no không more còn tàn suffering, chế, không còn sự chết nữa. no more sickness, no Vì more Chúa đã death, ương tất cả đó cho chúng ta. because He took the sufferings for us. Và điểm thứ hai đó là bởi quá yêu con người, Chúa đã chịu tất cả sự nhiếc móc sỉ nhục vì chúng ta. And the second point, because of His great love, Jesus bears all the insults and humiliations for us. Câu thứ nhì đoạn 5 câu 21. 2 Corinthians 5:21. Đức Chúa Trời đã làm cho đấng không hề biết tội lỗi trở nên tội lỗi vì chúng ta. God made Him who had no sin to be sin for us.
Đấng vô tội, đấng không hề biết đến tội lỗi đã trở nên tội lỗi vì ai? Vì tôi và quý bạn chị em. The sinless became sinful for each of us. Để trong đấng ấy chúng ta được trở nên công chính trước mặt Đức Chúa Trời. So that in Him we might become the righteousness of God. Chúng ta đến phần cuối cùng. Let's come to the last part. Đó là đáp ứng với tình yêu của Chúa. That's responding to His love. Đứng trước tình yêu quá lớn lao, quá vĩ đại mà Chúa dành cho tôi và quý bạn chị em. Facing His immeasurable love for us. Và câu hỏi quan trọng mà chúng ta suy nghĩ trong giờ phút này. The important question that each of us need to think about at this point. Tôi sẽ làm gì cho Chúa? What will I do for the Lord? Tôi sẽ đáp ứng thế nào để có thể đền đáp phần nào tình yêu Chúa dành cho tôi? How will I respond to repay a portion of His love for me? Và tôi dùng câu Thánh Ga-ti đoạn 2 câu 20 để kết thúc bài chia sẻ này. In Galatians 2:20. Đầu tiên đó là tôi đã bị đóng đinh vào thập tự giá với Đấng Christ. And the first point is I have been crucified with Christ. Và điều gì xảy ra khi tôi bị đóng đinh trên cây thập tự cùng với Chúa Giêsu? And what happens when I get crucified on the cross with Jesus Christ? Điều gì xảy ra thưa quý bạn chị em? What will happen? Câu hỏi nói rất đúng, đó là chúng ta sẽ chết. We will die. Con người cũ bị đóng đinh trên cây thập tự. The old self is crucified on the cross. Và khi con người cũ bị đóng đinh trên cây thập tự, có nghĩa là con người cũ phải chết. When the old self is crucified on the cross, it has to die. Bản chất cũ bị đóng đinh trên cây thập tự. The old nature, Những thói hư tật xấu bị đóng đinh trên cây thập tự. the bad habits, the sins are crucified on that Những cross. tội lỗi còn vương vấn trong đời sống tôi bị đóng đinh trên cây thập tự. Any lingering sin that is still in my life is nailed to that cross. Có nghĩa rằng tất cả những điều đó phải làm gì? Phải chết. That means it has to die. Và chúng ta đã theo Chúa rất lâu rồi. We follow Jesus. Nhưng có bao giờ những điều đó vẫn đang còn sống và sống rất khỏe mạnh trong cuộc đời của chúng ta? Are those things still living and healthy in your life? Giờ này mỗi chúng ta hãy đến và nói với Chúa. At this time, come to God and say to Him, Đây là con người cũ của con. this is my old self. Đây là bản tính cũ của con. This is my old nature. Đây là những tội lỗi mà con không thắng hơn được. These are the sins that I cannot Và giờ này con đóng overcome. đinh nó trên cây thập tự. And at this time, I want to nail it to the cross. Có cái búi cái đinh đeo. Ở dưới một xíu. Con sẽ đóng đinh nó trên cây thập tự và nó sẽ chết. I will nail it to the cross and it will die. Nó không còn quyền trên đời sống của con nữa. It will have no power over me. Và chút nữa tôi sẽ để dành thời gian cho quý bạn chị em. Chúng ta sẽ bước lên cây thập tự này. Later, I'll give you time to come to this cross. Và nếu còn những tội lỗi nào vương vấn trong cuộc đời của chúng ta, And if you still have sins lingering, hãy đến đây come to the và nói với cross Chúa rằng, and tell nói như God, sứ đồ Phaolô rằng, like Peter or Paul, con đã bị đóng đinh vào thập tự giá với Chúa Christ. I was nailed to the cross with Christ. Bây giờ tội lỗi đó của con, My sin, sự nóng giận my anger, và điều gì đó trong cuộc đời đang ảnh hưởng đến đời sống con, anything that's holding me back, con đóng đinh nó trên cây thập tự I nail it to và the nó phải cross. chết ngay trong giờ phút này. And it must die at this point. Và thứ hai, And the second sứ point, đồ Phaolô nói rằng tôi sống, không phải là tôi sống nữa nhưng Đấng Christ sống trong tôi. Paul said, I no longer live, but Christ lives in me. Chúa chết không phải để chúng ta tiếp tục sống trong tội lỗi với bạn chị em. Jesus died not for us to continue to live in our sin, Nhưng Chúa chết và sống lại but He died and rose again, để chúng ta sống cuộc đời đắc thắng, so that we can have a victorious life, life of blessings, cuộc đời vui mừng bình an. life of joy and peace, Không những trong cuộc đời tạm này not in this life, mà trong cả cõi đời đời. but in all eternity. Và khi tôi để Chúa Giêsu làm Chúa, làm chủ cuộc đời của tôi, When I allow Jesus to be the Lord and the master of my life, thì Chúa sẽ tái diễn cuộc đời tốt đẹp của Ngài qua tôi. He will live His life through me. Bây giờ tôi để thời gian để kêu gọi. And I want to spend this time to call on you. Chúng ta đã biết được tình yêu lớn lao của Ngài. We know God's great love for us.
Có lẽ chúng ta chưa hiểu hết được đâu. Maybe we still don't understand all of it. Khi Chúa chỉ cần nghĩ đến việc gánh thay tội lỗi cho chúng ta thôi, Just the thought of taking on our sins. thì Chúa đã khủng hoảng đến tột cùng. He was agonized to the point of death. Đến nỗi mà máu tuôn ra rồi. To the point of blood falling down. Và chúng ta thấy Chúa yêu chúng ta là dường nào. We see how much He loves us. Và giờ này mỗi chúng ta đến với Chúa At this time, come to God. và nói với Chúa trong Ga-ti đoạn 2 câu 20. Say to Him in Galatians 2:20. Tôi đã bị đóng đinh vào thập tự giá với Đấng Christ. My old self has been crucified with Christ. Bây giờ chúng ta có thể dành vài giây trong giờ phút này Spend a little bit of time at this time. chúng ta tự xét lại đời sống của mình. Reflect on our lives. Và nếu có tội lỗi nào vương vấn trong cuộc đời chúng ta, And if there are any sins still lingering in us, có sự đau đớn tổn thương nào, any pain, hay có người nào đó mà chúng ta chưa tha thứ được or any person that we cannot forgive, và đã làm khổ cuộc đời chúng ta, has caused us to suffer, làm ngăn cản chúng ta bước đi với Ngài, holding us back from walking with God. mỗi chúng ta hãy nói với Chúa trong giờ này. Tell God at this time. Và chúng ta có thể bước lên We can come to the nói cross với Chúa rằng and tell Him sự cay đắng thù hận the bitterness trong danh Chúa Jesus Christ, in the name of Jesus còn Christ. đóng đinh nó trên cây thập tự trong giờ phút này. And nail it to the cross at this Nó phải time. chết, Must die. nó không được sống trong cuộc đời của con Cannot nữa, live in my life. nó không được làm anymore. khổ con nữa, Cannot make nó me không được làm khổ suffer. gia đình của con nữa, Cannot make nó không my được làm khổ family các con suffer. cái của con nữa. It cannot make Nó my phải chết trong giờ children phút này. suffer. It must Vì con đã đóng die đinh nó trên thập tự giá với Chúa Jesus Christ. because I've nailed it to the cross with Và nay con Christ. sống, And I live. không phải con sống nữa, I no longer live. nhưng mà Chúa Giêsu sống qua cuộc đời của But con. Christ lives in me. Mỗi chúng ta đến với Chúa trong giờ này, Come to God at this chúng time. ta có thể đứng lên, You can stand và chúng ta cũng có thể ngồi, or you can sit. chúng ta có thể quỳ gối, không sao. You can kneel down. Điều quan trọng đó là tấm lòng của chúng ta. The most important thing is our Hãy dốc heart. đổ lòng mình ra trong giờ phút này. Our heart come to Christ at this time. Nếu con lạnh cảm với Chúa, If you've been cold with God, con bỏ qua sự nhóm lại, I've not come to church. hãy đến với Chúa trong giờ này. Ask God for forgiveness at this time. Chúa chết để chúng ta được đến với Ngài. He died so that we could come to God. Mỗi người hãy đến với Chúa trong giờ này. Come to Him at this time. Đừng để sự chết của Chúa trở nên vô ích. Do not let Jesus' death be of no value. Chúa Thánh Linh ơi, xin hãy chỉ ra những tội lỗi Please show me my sins. và hãy bước lên đây Come to the cross at để this đóng time. đinh những tội lỗi đó trên cái thập tự chúng ta. Nail those sins to the cross. Chúng ta cứ tự do bước lên cây thập tự. Feel free to come to the cross at this time.
Chúa muốn chúng ta đóng đinh tất cả điều đó ở cây thập tự. He wants us to nail all of our sins to the cross. Và để nó ở ngay chân thập tự. And leave it at the cross. Hãy đến với Chúa trong giờ này. Come to God at this time. Còn điều gì chúng ta muốn đóng đinh? Is there anything else we want to nail to? Hãy bước lên và làm điều đó. Come to. Không cần phải nói lớn tiếng. You don't have to be loud. Không cần phải cho mọi người biết. You don't have to let everyone know. Chúa biết là đủ rồi. It's important that God knows. Chúng con cảm ơn Ngài. Thank you, Lord, Vì tình yêu của Chúa dành cho chúng con. because of your great love for us. Giúp chúng con hiểu được tình yêu đó. Help us to understand your love Để chúng con dâng cả cuộc đời chúng con cho Ngài. so that we can give our full life Không giữ lại điều gì cho chúng con cả. to you and not holding anything back. Còn điều gì trong đời sống chúng con không đẹp lòng Chúa, If there's anything that is not pleasing to you in my life, mỗi người đứng tại đây everyone here today, hãy nói với Chúa tell God, và nói rằng tell Him, trong danh Chúa Giêsu Christ con đóng đinh nó trên cây thập tự in the name of Jesus Christ, I nail my sin to the và nó cross. phải chết trong giờ phút này. And it must die at this Nó không có quyền time. trên cuộc đời của con nữa. It has no power over me Vì cuộc đời của con thuộc về Chúa. because my life belongs to you. Chúa chết và Chúa sống lại You died and you rose again để con sống cho Ngài. so that I can live for you. Con cảm ơn Chúa. Thank you, Lord. Cảm ơn tình yêu, sự hy sinh của Ngài dành cho con. Thank you for your love and your sacrifice for me. Con thành kính cầu nguyện I pray trong danh Chúa Giêsu Christ. in Amen. Jesus' name. Amen. Amen. Và thánh an thôi.